Người nổi tiếng TV 24H là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24H. Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư được tìm kiếm nhiều nhất. Lời tỏ tình đêm khuya đến sau, bồi thường tinh thần 45.000 tệ. Khi tôi bất ngờ nhìn thấy tin tức này, tôi chỉ cần nhấp vào nó và bị thu hút bởi nó một cách bất ngờ. Điều này không chỉ vì cái tên Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư mà còn vì những cảm xúc và câu chuyện chứa đựng trong tựa đề. Câu chuyện tuy nhỏ nhưng những cảm xúc liên quan lại được ưu tiên và cao trào cảm xúc thăng trầm đến mức không thể không cộng hưởng với nó. Vì vậy, tôi cũng bắt đầu nghĩ đến những lời thú tội lúc đêm khuya của mình và những câu chuyện mà những lời thú tội đó để lại cho tôi. Thực tế, xung quanh chúng ta cũng có những câu chuyện tương tự như câu chuyện của Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư. Vào đêm khuya, hoặc vào một thời điểm đặc biệt, trước một người đặc biệt, chúng ta nói những lời chân thật nhất trong lòng mình. Lúc đó, trong lòng chúng tôi tràn đầy dũng khí và tự tin, chúng tôi cảm thấy rằng cuối cùng mình cũng có thể vượt qua những rào cản tâm lý khác nhau và nói cho họ biết những bí mật trong lòng mình. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, chúng ta có thể nhận ra rằng những lời tỏ tình này chỉ mang lại hạnh phúc nhất thời cho chúng ta nhưng chúng có thể có ảnh hưởng lâu dài đến người khác. Chúng ta có thể cảm thấy lo lắng, tội lỗi hoặc thậm chí sợ hãi vì không biết hậu quả của những lời thú nhận này sẽ ra sao. Quay lại câu chuyện của Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư, câu chuyện của họ tưởng chừng đơn giản nhưng thực chất lại ẩn chứa nhiều tình tiết cảm động. Khi Giao Lucy chấp nhận lời tỏ tình của Tiêu Chiến, cô ấy có thể cảm thấy phấn khích và ngạc nhiên, hoặc có thể cảm thấy bất an và bất lực. Đối với Tiêu Chiến, lời tỏ tình này có thể là điều mà sâu thẳm trong lòng anh luôn muốn nói nhưng chưa bao giờ nói ra thành tiếng. Khi nhìn vẻ mặt bất an của Giao Lucy, anh ta có thể cảm thấy đau lòng và thất vọng, hoặc cảm thấy mình đã bỏ lỡ cơ hội tốt nhất. Nhưng dù thế nào đi nữa, cái kết của câu chuyện này vẫn khiến người ta cảm thấy ấm áp và cảm động. Xiao Giang đề nghị bồi thường tinh thần 45.000 nhân dân tệ cho Giao Lucy. Đây không chỉ là lời xin lỗi và an ủi Giao Lucy mà còn là sự thừa nhận và thấu hiểu những nỗi đau tinh thần mà cô đã trải qua. Câu chuyện này cho chúng ta biết rằng lời tỏ tình không chỉ là một câu nói mà còn là phản ứng cảm xúc sâu sắc và trạng thái tâm lý lâu dài của một người. Chúng ta cần coi trọng cảm xúc của mình, đồng thời tôn trọng cảm xúc của người khác, không để hạnh phúc ngắn hạn của mình trở thành gánh nặng và áp lực lâu dài của người khác. Khi gặp người mình thích, tỏ tình là một bước quan trọng nhưng đó mới chỉ là bước khởi đầu. Chúng ta cần dùng hành động, thái độ để chứng tỏ sự chân thành, chính trực của mình trong những ngày tới, đồng thời dùng thời gian và sự kiên nhẫn để tích lũy lòng tin và sự phụ thuộc của đối phương vào chúng ta. Theo tôi, câu chuyện của Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư vừa mang tính tiêu biểu vừa có ý nghĩa cá nhân. Đó là một phần trong hành trình cảm xúc của những người như tôi và cũng là một chương trong hành trình cảm xúc mà ai cũng có thể trải qua. Thông qua câu chuyện này, chúng ta có thể hiểu rõ hơn nhu cầu tình cảm của bản thân và những người xung quanh, tìm ra sự cân bằng tâm lý giữa mình và người khác, từ đó đạt được sự đầu tư lâu dài và duy trì các mối quan hệ.